câu chuyện chồng đăng ảnh nhờ cộng đồng mạng đi tìm vợ và nhân tình. Mới đây thì một bài viết tìm vợ từ tài khoản Facebook Hồ Chiến chia sẻ đã thu hút sự quan tâm rất lớn từ cộng đồng mạng Việt Nam với hơn 86.000 lượt like, 45.000 lượt chia sẻ và hơn 55.000 lượt bình luận ủng hộ và cảm thông. Và những dòng chia sẻ khiến cộng đồng mạng bất bình thay cho người chồng. Và bài viết này mang tên tiêu đề là Help Me, giúp mình tìm vợ và nhân tình của vợ. Yêu nhau 5 năm, vợ ngoại tình sau ngày cưới đúng 1 tháng. Và theo chia sẻ của Facebook Hồ Chiến thì người chồng cho biết do bận công việc và gần đây thì anh mới phát hiện ra vợ của mình đã ngoại tình với một người đàn ông sau 1 tháng khi cưới. Và hai người này thường xuyên hẹn hò, cùng nhau đi chơi, đi du lịch và chụp hình post lên mạng xã hội. Trong khi thì anh vất vả làm việc kiếm tiền nuôi gia đình. Và anh này bộc bạch trên trang cá nhân của mình chuyện chẳng có gì hay ho, khơi ra thì xấu chẳng ngủ ai. Nhưng thật sự thì mình không còn cách nào khác để tìm ra địa chỉ của hai con người này. Và mục đích là nhờ pháp luật can thiệp để giải quyết cho dứt điểm cuộc hôn nhân. 6 tháng qua thì không ngày nào mình được yên giấc, nên mong mọi người hãy hiểu và thông cảm cho mình. Mình cũng đã đắn đo dày vò lắm mới đi đến quyết định đăng lên như thế này. Và thời đại này ngoại tình là chuyện xảy ra như cơm bữa, nhưng chuyện của mình thì có lẽ là một không hài. Mình và vợ cùng quê từ Hà Tĩnh ra Hà Nội sinh sống và học tập. Mình hơn cô ấy 9 tuổi và yêu nhau từ khi cô ấy đang học lớp 12. Sau khi ra Hà Nội học đại học thì mình làm in ở Ninh Hiệp. Do nhiều tuổi hơn nên đã đi làm và luôn luôn cố gắng để lo cho cô ấy. Thương người yêu ở xa thiệt thòi, nên những lúc rảnh rỗi thì mình vẫn tranh thủ lên thăm, đưa người yêu đi ăn rồi hẹn hò. 4 năm học đại học thì 3 năm cuối gần như toàn bộ chi phí ăn học đại học, tiền đi thầy cô, làm khóa luận thì đều là do mình chu cấp. Ra trường thì không muốn người yêu thua thiệt hơn bạn bè, mình vẫn cố gắng mua con xe SH1 để người yêu có phương tiện đi lại. Và theo lời kể thì công việc làm ăn của người chồng sa sút nên thường xuyên bận rộn và mong có cuộc sống gia đình dư dả hơn. Tuy nhiên, vẫn hết sức quan tâm đến cảm xúc của vợ mình khi liên tục chiều theo ý muốn của cô ta và cho vợ sang nhà bạn chơi nhiều ngày liền để vợ được thoải mái nhất. Và cho dù là vậy, nhưng mình luôn có lòng tin bởi tình yêu 5 năm vượt qua bao khó khăn mới đến được với nhau. Và cô ấy luôn bảo yêu thương mình. Hơn nữa, mình luôn nhẫn nhịn vì sợ có bầu thì tâm lý sẽ rất nhạy cảm và sợ vợ sẽ suy nghĩ rồi ảnh hưởng đến mẹ con. Nhưng rồi biến cố xảy ra khi vợ mang thai sang tháng thứ 7. Một tối mình đi làm về, tranh thủ ghé mua cho vợ ít hoa quả để tầm bổ. Và lúc về thì nhà cửa lạnh tanh, đồ đạc của vợ thì biến mất. Và sau khi cố liên lạc và một lúc sau thì mình nhận được tin nhắn của vợ là mình gần như sụp đổ. Sau đó thì vợ đưa máy cho mình và nói chuyện với nhân tình. Nó bảo chị sinh năm 1992. Mình hỏi tên và quê ở đâu thì nó không nói. Vợ mình bảo ở Hà Nội rồi tắt máy luôn. Hóa ra đứa con trong bụng lâu nay mình chăm sóc không phải là của con mình. Mình bị cắm sừng từ rất lâu mà không hề hay biết. Và những lần cô ta xin sang nhà bạn chơi từ 2 đến 3 hôm hay là cả 1 tuần. Và những lần gây sự bỏ sang nhà bạn ở Hà Đông, hóa ra là đều sang ăn ở với nhân tình. Không một chút ăn năn, cô ta thừa nhận hoàn toàn vỡ mộng sau khi kết hôn. Và những tưởng cưới được nhau sống an nhàn sung túc, chứ không phải cuộc sống như hiện tại. Ngày ngày đối mặt với người chồng lam lũ, quần áo bao giờ cũng đầy mồ hôi và mực in. Và đôi lúc mình tự hỏi rằng nếu như công việc làm ăn suôn sẻ, kinh tế dư dả, có nhiều thời gian đi chơi hơn thì liệu cô ấy có phản bội mình hay không? Ban đầu mình đã tha thứ và thuyết phục, nhưng cô ấy bảo không phải cái thai không phải của mình và không chịu về. Còn cái thằng kia thì tìm cách giữ vợ mình lại ăn ở như vợ chồng. Dù bố mẹ vợ và các anh chị bên nhà vợ rất thương mình nhưng đều bó tay. Nhất là mẹ vợ khóc suốt mấy ngày đêm vì thương mình và xấu hổ vì con gái. Mình là đứa con rể bà thương nhất trong số 3 anh em rể. Và cưới nhau hơn 1 năm rưỡi, dù công việc ở xưởng rất nhiều lại thiếu công nhân,
Nhưng mình không muốn vợ phụ giúp vì thương cô ấy chân yếu tay mềm. Mình vẫn bảo với cô ấy rằng anh vất vả nhiều rồi, vì anh không muốn để em vất vả hơn nữa. Và trên phương diện pháp luật, cô ấy thì đang là vợ của mình. Nhưng suốt mấy tháng này, cô ấy vẫn ăn ở với nhân tình như vợ chồng. Và đến sáng mùng 1 Tết, mình có thông tin rằng cô ấy đã sinh con. Gần đây cô ta nhắn tin cho mình bảo rằng mình làm giấy tờ để cho xe ôm sang lấy, để về làm thủ tục ly hôn. Dù có thể liên lạc được qua điện thoại, nhưng địa chỉ cụ thể cô ấy ở đâu thì mình không hề biết được. Và đến sáng nay thì mình vô tình lấy được mật khẩu Zalo của vợ trong một cuốn sổ, rồi vào xem được ảnh từ status nhân tình và những status để chế độ riêng tư của vợ. Ngày liên hoan ra mặt vợ với bạn bè ở Hà Nội, vợ mình còn chụp ảnh tự sướng rồi đăng ảnh chế độ riêng tư để đi đu đưa. Thật không thể tin nổi. Cô ấy làm điều như vậy cho ngày vui của hai đứa. Cô ấy ăn ủi với nhân tình sau ngày cưới đúng 1 tháng. Nhưng status hẹn hò cùng các tấm ảnh tình tứ đã làm mình hiểu ngọn ngành câu chuyện như thế nào. Thì ra là những ngày tháng mình lam lũ với công việc là những ngày cô ấy hẹn hò vui chơi với nhân tình. Ngày vợ bảo đi cưới bạn, tự tay mình ngắm chọn cho vợ bộ quần áo mặc đẹp nhất. Cũng chính là ngày cô ấy về quê ra mắt họ hàng bên nhà nhân tình. 6 tháng trôi qua, mình quá sốc trước sự phản bội phũ phàng của người vợ mình yêu thương và là đồng tin trong suốt 6 năm qua. Những cố gắng nỗ lực để xây dựng một gia đình hạnh phúc đã tan vỡ. 35 tuổi, không vợ, không con, lại chịu nỗi đau bị phản bội, chịu sự bàn tán dò xét của người đời. Thật sự, bây giờ gây dựng lại một gia đình mới với mình là điều rất khó khăn. Và cùng với đó thì người chồng cũng đang kèm những hình ảnh làm bằng chứng cho thấy rằng vợ đã ngoại tình ngay khi kết hôn sau đúng 1 tháng. Ngày 4 tháng 8 liên hoan báo hỷ ở Hà Nội mà vẫn có thể selfie rồi tag tình nhân vào. Chồng béo chính là nhân tình của cô nàng này. Cặp đôi mèo mả gà đồng này thì không ngừng thả thính nhau qua mạng, nhưng để chế độ khiến anh chồng không thể phát hiện ra được. Mình dùng Facebook thật bởi câu chuyện của bản thân mình là thật, và hơn nữa bạn bè mình cũng có rất nhiều người biết chuyện này và không cần phải giấu. Và cũng mong muốn tìm được địa chỉ của đôi gian phu dâm phụ này để làm đơn kiện đưa ra pháp luật. Một phần cũng muốn mọi người biết được bộ mặt thật của hai con người này. Vì vậy, nhờ mọi người hãy chia sẻ hộ, nhất là các bạn đang ở Hà Đông, Quảng Ninh, Hà Tĩnh. Và ai có thông tin biết hai con người này đang ở đâu, xin inbox báo cho mình giúp nhé. Bài viết này sau đó đã nhận được rất nhiều lượt tương tác và có rất nhiều bình luận tiêu cực với cô vợ trong câu chuyện, và khuyên anh chồng nên bỏ và không nên đi tìm vì cô ấy không xứng đáng. Cũng có một số tài khoản để lại những lời động viên: người tốt thì sẽ gặp được tốt hơn, cô ấy không xứng đáng đâu anh. Một người dùng thì cũng đồng cảm: thôi bạn à, loại như vậy thì có ở cùng thì cũng khổ đau. Bạn mới 35 tuổi vẫn làm lại được bình thường được mà. Chúc bạn kiếm được ai đó đủ tốt với bạn. Và cũng có rất nhiều tài khoản khác cho rằng anh nên tìm sự giúp đỡ đến từ phía pháp luật để nhanh chóng làm hoàn tất thủ tục ly hôn. Cần gì kiếm cho khổ ở anh, chỉ cần thuê luật sư riêng rồi đem giấy kết hôn cùng bằng chứng và số điện thoại của vợ anh là người ta sẽ giải quyết. Cần gì phải khổ sở đi kiếm cái loại người như thế cho mệt già. Và hầu hết cộng đồng mạng đều cho rằng người chồng không nên phí thời gian đi tìm hay là luyến tiếc với người vợ như vậy nữa.